Win, việc chúng ta chỉ đứng nhìn không thể làm cho Win bớt mệt đâu. Nhưng nếu phải làm những công việc nặng nhọc thế này, chắc chắn Win sẽ mệt hơn nữa. Chúng ta không hiểu, nếu chúng ta giúp chia sẻ công việc, làm sao Win lại mệt hơn được? Có lẽ Win sẽ mệt lòng vì cảm thấy bản thân không chu toàn như đã hứa. Catherine mệt mỏi khi không thể thay đổi quyết định kiên định của Wayo. Những ngày vừa qua, khi cô sống trên hòn đảo riêng của Akima, cô chẳng đụng tay vào bất cứ công việc lao động nào, chỉ ăn uống, nghỉ ngơi thảnh thơi qua ngày. Mặc dù hòn đảo không có nhiều tiện nghi hiện đại, nhưng viên cảnh sát trẻ là người luôn sẵn sàng hỗ trợ cô mọi lúc mọi nơi, hệt như một người hầu trung thành. Chỉ cần cô đứng lên, chưa kịp mở lời, Wayo đã nhanh chóng hỏi cô cần gì. Wayo giống như một người bảo vệ tận tâm, luôn đảm bảo an toàn cho cô, một người bạn để cô không cảm thấy cô đơn khi xa nhà, và cũng là một người hầu đáng tin cậy mà ngay cả Grace, người cô tin tưởng bao lâu nay cũng không thể sánh bằng. Vì thế, Catherine luôn cảm kích và áy náy với cô. Nhưng tôi muốn giúp một tay. Vậy thì chỉ cần cầm kẹp phơi đồ giúp Win là được. Lần sau, tôi muốn tự giặt quần áo, Win chỉ cần dạy tôi cách làm. Không được. Win không thể để đôi tay mềm mại của cô phải làm công việc nhà. Rồi tôi sẽ trở thành người không biết làm gì mất. Win sẽ làm mọi thứ cho cô, sẽ trở thành đôi tay, đôi chân của cô. Wayo nở nụ cười rạng rỡ đầy nhiệt huyết, và dường như Catherine đã chịu thua, không tìm cách phản đối. Cô đành cầm kẹp phơi đồ, giúp nàng kẹp quần áo trên dây phơi tạm buộc vào hai thân cây, như thể đó là công việc duy nhất mà một công chúa cao quý được phép làm. Gió lớn quá. Hôm nay biển động mạnh, nên chú Bung Sân không thể ra khơi. Phải rồi, bình thường chú Bung Sân sẽ ra khơi mỗi 3 ngày. Có những ngày, thiên nhiên không chiều lòng người. Đó là điều không ai đoán trước được. Vậy có nghĩa là ngày mai chú Bung Sân sẽ trở lại đảo cùng với tin tức mới, đúng không? Win hy vọng lần này sẽ là tin tốt cho cô. Ta cũng mong như vậy. Catherine mỉm cười nhẹ nhàng, hy vọng về tin tốt lành giống như những gì Wayo mong đợi. Ánh mắt nàng lướt qua đôi mắt chân thành và thẳng thắn của cô, như thể cô muốn truyền tải điều gì đó mà không hề che giấu. Có lẽ kể từ đêm hai người ngắm sao cùng nhau, Wayo đã không còn giấu giếm cảm xúc. Lúc ấy, khi cô quay lại, ánh mắt của hai người giao nhau. Chiếc mũi của họ vô tình chạm vào nhau, không giống như khi học bắn súng, vẫn giữ được khoảng cách an toàn. Lần này, họ gần đến mức cảm nhận hơi thở của nhau. Nhưng cả hai không ai dám tiến thêm, chỉ đứng yên trong khoảnh khắc, với bầu trời đầy sao làm chứng. Catherine là người lùi lại trước, phá vỡ không gian gần gũi đó. Cô bước nhanh vào nhà, để lại lời xin lỗi lúng túng từ Wayo. Cô không vội vàng theo sau mà để nàng có khoảng thời gian riêng tư để điều chỉnh cảm xúc chưa từng trải qua. Chúng ta vào nhà thôi. Catherine vội vàng bước lùi mà quên để ý phía sau, khiến mắt cá chân bị trật. May mắn thay, Wayo luôn nhanh nhẹn, kịp ôm lấy nàng trước khi nàng ngã. Kém chút nữa thì vấp rễ cây rồi. Cô có đau chân không? Tôi không sao. Nếu không sao, hãy thử dồn trọng lượng và đi xem nào. Win. Thấy chưa, cô đau mà còn nói dối. Wayo nhìn người đối diện với vẻ trách móc nhẹ nhàng, rồi quỳ xuống xem xét mắt cá chân của Catherine. Vết bầm đỏ cho thấy có lẽ nàng bị va vào rễ cây lúc ngã. Cô có đi được không? Hãy nói thật với Win. Không đi được. Tôi đau chân. Vậy thì lên đây, để Win cõng về nhà. Win chỉ cần đỡ tôi đi là được. Đỡ thì biết bao giờ mới về tới nhà. Lên đây đi, cô nhẹ lắm, Win làm được mà. Catherine ngập ngừng khi thấy cô cúi người, ra hiệu bảo nàng lên lưng. Dù khoảng cách từ đây về nhà chỉ khoảng 100 mét, nàng vẫn lo Wayo sẽ bị thương vì phải gắng sức, hoặc nếu cô kiệt sức giữa chừng, cả hai cùng ngã thì còn tệ hơn. Được rồi, nhưng nếu Win không chịu nổi thì hãy thả chúng ta xuống. Cô nhẹ lắm, thế này thì dễ dàng cho Win. Wayo nở nụ cười, nhẹ nhàng bế Catherine lên một cách chắc chắn. Catherine vòng tay ôm lấy cổ cô, có chút ngượng ngùng và căng thẳng. Nhưng khi bước đi được một đoạn, cả hai bắt đầu thoải mái hơn. Người vệ sĩ tạm thời trở thành chú ngựa thân thiết của công chúa. Chị Win, ba bảo chị qua nhà ngay. Chờ một lát nhé, Bua. Để chị băng bó cho bác pha xong đã.
Cô pha bị gì thế này? Catherine nhìn Bua, người vừa bước vào hỏi han cô với ánh mắt đầy lo lắng. Bua nhìn thấy Win đang cẩn thận băng bó cổ chân bị trật của cô, sau khi cõng cô về nhà. Catherine đã thuyết phục thành công không để Win cõng cô lên cầu thang, thay vào đó, cô cố gắng tự đi lên với sự hỗ trợ của anh. Ta bất cẩn nên bị trật chân thôi. Đau lắm nhỉ? Mau khỏe nhé, cô pha. Bua, ta cảm ơn nhé. Xong rồi. Hôm nay cô đừng đi lại nhiều, nghỉ ngơi đi, mai chắc sẽ đỡ hơn. Xong rồi thì chị Win qua gặp ba đi. Em ở đây nói chuyện với cô pha một lát cũng được. Chắc không? Ở đây đừng quấy rầy cô ấy đấy. Đi đi chị Win. Em còn đang thất tình đây, không muốn thấy mặt chị lâu đâu. Mặc dù đã mấy ngày trôi qua kể từ khi Bua biết sự thật và bị từ chối, cô vẫn chưa thể quên đi cảm giác đau lòng. Từ cách xưng hô ê chị thân thiết giờ đã chuyển thành ê chị Win ê xa cách. Thậm chí, những việc cô từng sẵn sàng làm vì lòng ngưỡng mộ giờ chỉ làm vì trách nhiệm. Bác pha, chị đi rồi sẽ quay lại ngay. Win, cứ làm việc của chị đi. Catherine gật đầu nhẹ, nhìn Win rời khỏi căn nhà nhỏ. Cô cảm thấy bất ngờ khi thấy Bua ngồi xuống mỉm cười và nhìn cô bằng ánh mắt đầy ẩn ý, không lẽ Bua lại sắp hỏi thêm điều gì về Win? Nhưng Catherine đã giải thích rõ là cô không biết gì nhiều về chị ấy. Trời ơi, cô pha với chị Win làm em mơ hồ mãi. Em xấu hổ không biết giấu mặt vào đâu. Ta không hiểu, Bua đang nói chuyện gì thế? Chuyện chị Win thích ai chứ còn gì nữa. Giờ thì em biết rồi, tại sao em hỏi mãi mà cô không nói? Vì ta thật sự không biết. Nếu biết thì ta cũng không định giấu. Khoan đã. Đừng nói là cô pha thật sự không biết chị Win thích ai nhé. Bua nhìn Catherine với ánh mắt kinh ngạc, thấy rõ sự ngây thơ và thành thật trong đôi mắt cô. Cô không biết rằng cả hòn đảo này đều nhận ra Win thích Catherine, chỉ có mỗi Catherine là không biết gì. Trời à, em đau đầu quá. Nói cô pha giả vờ không biết thì cũng không đúng, vì cô thật sự không biết. Vậy là Bua biết Win thích ai rồi sao? Vâng, em biết. Cả đảo này đều biết hết rồi, cô pha à, hai người ngày nào cũng ngọt ngào như vậy, ai mà không nhận ra. Nhưng Win luôn ở bên ta, làm sao ta không hề biết Win đang để ý ai? Nếu là một cô gái nào đó trên đảo thì chỉ có mỗi Bua là thân thiết với Win nhất, nhưng chính Bua lại vừa bị từ chối. Vậy thì Win thích ai được chứ? Người mà chị Win thích chính là cô pha đấy. Là ta. Vâng, nếu cô pha không tin thì cứ hỏi trực tiếp chị Win là rõ ngay. Nếu người mà Win thừa nhận thích thật sự là mình, thì phải làm sao đây? Bác pha, có nghe tôi nói gì không? Bác pha. Nước tràn hết rồi. Ta xin lỗi. Win vội lấy khăn lau nước khi Catherine, người mỗi ngày đều tự tay rót nước cho cô, hôm nay lại lơ đễnh khiến nước tràn ra ngoài. Từ lúc cô trở về nhà, cô đã có biểu hiện kỳ lạ khiến cô bắt đầu nghi ngờ liệu có phải Bua đã làm gì khiến nàng bối rối không? Sao hôm nay cô lơ đãng vậy? Có chuyện gì à? Không có gì. Nếu cô không nói, tôi sẽ đi hỏi Bua đấy. Không cần đâu Win. Ta đã nói là không có gì thật mà. Biết không? Khi bác pha cố giấu điều gì, cô luôn không tự nhiên chút nào. Ta chỉ có chuyện cần suy nghĩ. Hiện tại ta chưa thể nói với Win, nhưng sau này sẽ nói. Catherine nói với giọng điệu đầy bối rối. Nàng không thể trực tiếp hỏi Win về lời Bua nói, chỉ biết quan sát và tìm câu trả lời cho bản thân. Liên quan đến Madeline sao? Có lẽ là chuyện quan trọng lắm. Ta chỉ có thể nói rằng, nó rất quan trọng với ta. Lần đầu tiên trong đời, từ ta không chỉ còn mang ý nghĩa về riêng bản thân cô. Chúng mày muốn gì? Tao chẳng có gì quý giá cả. Tên cầm đầu nhóm cướp nhảy sang thuyền sau khi chiếc thuyền khác áp sát. Hắn dí khẩu súng vào đầu người lái thuyền như thể giữ tính mạng của ông ta làm con tin. Đám đàn em đông đảo chuẩn bị tiến lên đảo nơi có công chúa và tên Wayo đang ẩn náu. Hôm nay sẽ là ngày giải quyết mọi chuyện. Đưa bọn tao đến đảo nơi công chúa và tên Wayo trốn, rồi tao sẽ tha mạng mày. Tôi chỉ là ngư dân, làm sao biết được công chúa mà các người đang tìm là ai? Nếu mày không chịu lái thuyền, não mày sẽ nổ tung giữa biển đấy. Được rồi,
tôi sẽ đưa các người đến đảo, xin tha mạng. T. Canh chừng nó. Nếu nó giở trò, giết nó rồi vứt xác xuống biển. Trong vai trò người đứng đầu trên hòn đảo của cô Arima, Bung Song không có lựa chọn nào khác ngoài việc làm theo lệnh bọn cướp. Ông bị phục kích giữa biển vì không cẩn thận. Nhưng nếu dẫn đường bọn cướp đến đảo, ông cũng không biết người dân vô tội trên đảo, từ trẻ con đến người lớn, sẽ chịu ảnh hưởng ra sao. Dù chọn cách nào, hậu quả đều xấu. Nhà của chúng nó đâu? Dẫn đường đi. Tên cầm đầu ép ngư dân dẫn đường. Sau một lúc, thuyền cập bến tại một bến nhỏ trên đảo yên tĩnh. Từ lúc đến, họ không thấy bất kỳ ai, khiến hắn nghi ngờ. Khoan đã. Sao không có ai trên đảo? Mày chơi xỏ bọn tao đúng không? Tôi không chơi xỏ. Kia kìa, nhà của người tên Wayo. Sếp, đó chính là Wayo. Chúng ta đến đúng nơi rồi. Hắn nhận ra người đứng trước căn nhà là Wayo. Nếu Wayo ở đây, công chúa Catherine chắc chắn cũng ở cùng. Hai người này không bao giờ tách rời nhau. Sao còn đứng đó? Xông lên. Tiêu diệt cả tên cảnh sát lẫn công chúa. Đám cướp tràn vào căn nhà. Nhưng thay vì tìm thấy mục tiêu, họ bị đáp trả bằng loạt đạn từ bên trong. Cảnh sát đã phục kích phía sau đảo, chuẩn bị kỹ lưỡng. Ai chống cự sẽ bị xử lý ngay. Vứt vũ khí xuống. Các người đã bị bắt. Sếp ơi, chúng ta mắc bẫy rồi. Tên Wayo và lão ngư dân đó đã chạy thoát. Tao không bỏ cuộc dễ dàng đâu. Theo tao. Tên cầm đầu cùng đàn em chạy thoát trong khi đồng bọn bị bắt giữ. Hắn thề sẽ không để Wayo sống yên. Wayo, lần này tao sẽ không để mày thoát. Đoàn. Bung Song, hãy quay về báo cho phái đưa Blue rời khỏi đảo ngay. Tôi sẽ cầm chân bọn chúng. Nhưng còn cô Lom thì sao? Tôi lo được. Mau làm theo lời tôi. Wayo lẩn tránh những viên đạn bắn tới từ phía sau, vừa bắn trả để đánh lạc hướng, tạo cơ hội cho Bung Song chạy thoát. An toàn của mọi người trên đảo và đặc biệt là Catherine là điều quan trọng nhất với cô. Bua. Tôi nghe thấy tiếng súng từ cuối đảo. Bây giờ, chúng ta phải tìm nơi an toàn ngay, thưa cô Pha. Thế còn Wayo? Tôi không thấy cô ấy đâu từ sáng. Tôi tìm mãi mà không gặp. Catherine lo lắng. Wayo chưa bao giờ biến mất không lời nào như thế. Cô chắc chắn việc này liên quan đến tiếng súng. Thưa cô Blue, chúng ta cần rời khỏi đây ngay. Có người xấu đang tiến đến. Nhưng Wayo đang gặp nguy hiểm. Chúng ta phải giúp cô ấy. Xin hãy tin tưởng cô Lom. Mọi chuyện sẽ ổn thôi. Dù lo lắng cho Wayo, Catherine hiểu rằng nếu cô không nghe lời, mọi chuyện sẽ càng tồi tệ hơn. Wayo, cô phải an toàn nhé. Đây không phải là lời cầu nguyện, mà là mệnh lệnh của tôi. Tôi vẫn còn điều quan trọng phải hỏi cô và chờ câu trả lời từ cô. Sếp ơi, công chúa đã lên thuyền rời khỏi đảo rồi. Không để nó chạy thoát. Lấy thuyền đuổi theo. Tên cầm đầu chỉ để ý đến Catherine. Mệnh lệnh từ ông Henry là không để cô còn sống trên thế giới này. Đoàn. Tiếng súng vang lên khi viên đạn va chạm vào thân tàu đang lướt trên mặt nước, chỉ sau khi rời khỏi bờ không xa. Chiếc thuyền đánh cá của người dân bị đậu lại đã bị những kẻ xấu truy đuổi sát nút, với ý định lấy mạng công chúa Catherine bằng mọi giá. Cô Blue, cúi xuống. Bảo vệ cô Blue. Akima ra lệnh, trước khi rút khẩu súng đã chuẩn bị sẵn để tự vệ và bảo vệ người quan trọng của chị gái mình. Cô đã hứa sẽ làm tốt nhiệm vụ này nếu kế hoạch xảy ra bất kỳ sơ suất nào. Ban đầu, chị lo muốn cô Blue rời khỏi đảo trước để tránh nguy hiểm. Nhưng vì biết cô Blue sẽ không đồng ý chạy trốn một mình và sợ rằng kẻ xấu sẽ chia lực lượng để phản công, họ đã lừa kẻ xấu vào bẫy và bắt giữ ở phía sau đảo. Sau đó, họ mới dẫn công chúa Catherine rời đi khi con đường đã an toàn. Tuy nhiên, sai lầm xảy ra khi có hai kẻ xấu thoát khỏi vòng vây và đuổi theo sát nút. Đoàn. Tiếng súng liên tiếp vang lên, kẻ xấu bắn trả nhằm vào hai cảnh sát đang cố gắng ngăn chặn chúng. Khi hai sĩ quan bị thương và ngã xuống, những kẻ xấu tận dụng cơ hội để tăng tốc tiến gần hơn, khiến Akima không chắc mình có thể cầm cự được bao lâu.
Nhưng trước khi chiếc thuyền của kẻ xấu có thể đâm vào thuyền của họ, một chiếc thuyền đánh cá khác đã lao tới chắn đường. Trung úy Wayo nổ súng bắn vào kẻ điều khiển thuyền, khiến chúng mất kiểm soát. Một kẻ xấu khác phải tiến lên điều khiển thuyền thay thế. Chị Lom, cẩn thận. Phai, đưa cô Blue đi. Catherine nhìn Wayo đang đối mặt với tình thế nguy hiểm. Trong khi đó, Phai phải đổi hướng thuyền vì cần điều khiển thay cho các sĩ quan bị thương. Tiếng súng vẫn vang lên làm mọi người ù tai, trước khi Wayo bắn hạ được kẻ xấu cuối cùng. Phai và Catherine cùng thở phào. Nhẹ nhõm nhưng vẫn đầy lo lắng. Chị Lom làm được rồi. Trung úy Wayo, cẩn thận. Catherine hét lớn khi thấy kẻ xấu đầu tiên, người bị bắn hạ, đang cố đứng dậy cùng khẩu súng trên tay. Hắn nhắm và bắn về phía Wayo trước khi cô kịp tránh. Viên đạn trúng vào người trung úy, khiến cô mất thăng bằng và rơi xuống biển. Chỉ trong tích tắc, Catherine thấy được nụ cười nhẹ nhõm của Wayo khi mọi chuyện có vẻ đã qua. Nhưng nụ cười đó nhanh chóng vụt tắt khi cô rơi xuống biển và chìm vào làn nước sâu thẳm. Cô Blue, đừng làm vậy. Akima ngăn cản Catherine, người đang định nhảy xuống biển để cứu Wayo. Nhưng cuối cùng, chính cô cũng nhảy xuống nước để tìm trung úy đang bất tỉnh. Nhờ sự trợ giúp của thần linh, cô tìm thấy Wayo và kéo cô trở lại thuyền. Trung úy Wayo, đừng xảy ra chuyện gì nhé. Chị Lom mặc áo giáp chống đạn. Akima cảm nhận được áo giáp của Wayo khi giúp cô lên thuyền. Viên đạn không gây tổn thương nghiêm trọng, nhưng cú va chạm mạnh và việc bất tỉnh dưới nước khiến tình hình trở nên nguy cấp. Cả Akima và Catherine ngay lập tức tiến hành hô hấp nhân tạo để cứu Wayo. Catherine, mặc dù là công chúa, đã không ngần ngại cúi xuống để thổi hơi và nỗ lực cứu sống Wayo. Sau thời gian dài nỗ lực, Wayo cuối cùng cũng ho ra nước biển và thở dốc, mang lại sự nhẹ nhõm cho cả hai người. Cô Blue, đừng để tôi phải lo lắng thêm lần nào nữa, Trung úy Wayo. Wayo nhìn khuôn mặt xinh đẹp của Catherine dù vẫn còn nước mắt, nhẹ nhàng chạm vào má cô như một cách an ủi. Catherine nằm lấy tay Wayo, như sợ rằng cô sẽ rời xa một lần nữa. Cô Blue, tôi đã trở lại rồi.